Hello, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ quay clip giới thiệu về một bộ phận đến từ Hằng Linh nha. Shop Hằng Linh đó mọi người. Thì đầu tiên mình đến được trực tiếp shop nên là mình rất là vui. Có một cái sam cầu vồng nè. Đầu tiên là một cái slime, mình không biết tên gì nữa nhưng mà có giá là 95.000. Đó, rất là đẹp. Màu hồng, và tín đồ của màu hồng nên rất thích màu hồng luôn ấy mọi người. Rất là xinh luôn, và có một số những cái kim tuyến lấp lánh luôn. Ở trên và ở dưới đều có nha mọi người. Em bé này thì chị chủ shop nói là được làm từ Snow Wonder nên mình cũng rất là tự tin. Tiếp theo thì mình có một cái bộ kit rất là xinh luôn ấy, cũng là màu hồng luôn, và mình đã tự làm được một cái slime rất là xinh. Và mình đã ngồi nhồi cũng hơn 45 phút. Về cái chai của chị ấy thì mình thấy hơi bị lạ, với lại xịt thì cũng hơi khó khăn luôn ấy. Và khuấy đều thôi. Thì ở đây không phải là nhà của mình nên là hơi khó khăn. Ghi đại đấy, ghi đại đi cậu con ghi đại. Mình đã bắt đầu nhồi và nhồi. Và lúc mà quay thì nó hơi bị chảy tè le một chút xíu. Cái này thì rất là mềm nhưng có điều là nó hơi bị tricky một chút xíu thôi à. Nó bị đổ nước sao, cái này đổ nước sao? Nó đổ nước ở trong luôn hả? Cầm lên thì nước luôn hả? Chứ cái nó thùng cả đông lên nó móc xuống đi đâu? Em để lại cái nước này giờ nó nước nhiều nước ra. Nước nhiều hả? Lại đi. Nước ở dưới ở đâu trên không? Nó làm sao để chỉ là cho cái chuyện. Đồ giả không chứ để cho tao coi. Vô hả? Có nhắn được gì đâu. Một em có để tao nắng. Ở nhà mình nữa là rất là cảm ơn các bạn đã xem video này của mình. Nếu các bạn thích hãy cho mình một like, share và subscribe nha. Bye bye.